Hãy nhìn thẳng vào gương đi. Bạn đã cày lên level 30 tuổi, nhưng tại sao thanh, tài sản và kỹ năng vẫn kẹt ở level 1? Sự thật tàn nhẫn là cuộc đời không phải bản demo, và server này cũng chẳng còn nút reset. Bạn đã dành hàng ngàn giờ cày game ảo, trong khi ạc chính ngoài đời thực thì đang phế dần. Đừng lướt qua. Video này chính là tấm bản đồ lưu game của những người đi trước, giúp bạn đi tắt đón đầu 10 năm. Ngày xưa mình cứ ngây thơ nghĩ rằng mấy đứa thành công sớm, một là do nhà mặt phố bố làm to, hai là do tụi nó có cái gen thông minh đột biến nào đó mà mình không có. Tức là mình tin vào cái gọi là số phận hay may mắn. Nhưng sự thật phũ phàng hơn nhiều. Vấn đề không nằm ở thế giới bên ngoài, nó nằm ngay ở cái kính lọc bạn đang đeo. Bạn có bao giờ để ý, khi bạn định mua một chiếc xe hay một đôi giày nào đó, tự nhiên ra đường, nhìn đâu cũng thấy người ta dùng đúng món đồ đó không? Đó không phải là vũ trụ gửi tín hiệu đâu. Đó là khoa học. Trong não bộ chúng ta có một cơ chế gọi là RAS, hệ thống kích hoạt lưới. Hiểu nôm na, nó giống như thanh công cụ tìm kiếm của Google vậy. Nếu bạn gõ vào đầu mình từ khóa "mình là kẻ thất bại" thì chúc mừng, bộ não của bạn sẽ cực kỳ mẫn cảm. Nó sẽ đi soi mói mọi ngóc ngách, lọc ra tất cả những minh chứng, từ việc bạn làm vỡ cái ly cho đến việc bị sếp mắng, chỉ để chứng minh cho bạn thấy: đấy, tao đã bảo là mày kém cỏi mà. Ngược lại, nếu bạn cài đặt lại hệ điều hành, thay cái kính lọc màu xám xịt đó bằng niềm tin mình làm được, não bạn sẽ tự động bỏ qua những tiếng ồn nhiễu loạn để săn lùng những cơ hội nhỏ nhất mà trước đây bạn vô tình lướt qua. Thế nên, đừng than thân trách phận nữa. Việc đầu tiên là phải lau sạch cái kính lọc trong đầu mình đã. Và cái lầm tưởng thứ hai, cái này nguy hiểm hơn gấp bội, đó là tâm lý chờ người hùng. Chúng ta xem phim quá nhiều và cứ vô thức chờ đợi một ngày đẹp trời sẽ có một quý nhân, một cơ hội đổi đời, hay một ai đó đến kéo mình ra khỏi vũng lầy. Tỉnh lại đi bạn tôi ơi, cuộc đời này không phải phim Marvel, và cũng chẳng có Captain America nào bay đến cứu bạn đâu. Sự thật là không ai quan tâm đến cuộc đời bạn nhiều bằng chính bạn cả. Hãy tưởng tượng cuộc đời bạn là một công ty startup và bạn chính là vị CEO duy nhất. Lời ăn, lỗ chịu. Một CEO tồi là một kẻ hễ công ty thua lỗ thì đổ tại thị trường, tại nhân viên, tại chính sách. Còn một CEO bản lĩnh là người dám đứng mũi chịu sào. Trong cái game cuộc đời này cũng vậy. Bạn không thể cứ mãi đổ lỗi do server bị lag, tức là hoàn cảnh kinh tế khó khăn, hay đổ tại team gà là do gia đình không ủng hộ. Ok, có thể ván bài bạn được chia không đẹp bằng người khác, nhưng cách bạn đánh ván bài đó mới quyết định đẳng cấp của người chơi. Khoảnh khắc bạn ngưng đóng vai nạn nhân và siết chặt tay vào vô lăng, chấp nhận chịu trách nhiệm 100% cho mọi sướng khổ của mình, đó mới là lúc bạn thực sự thoát khỏi kiếp NPC để trở thành nhân vật chính. Đừng đợi nữa, không ai đến đâu. Bạn chính là người hùng mà bạn đang chờ đợi đấy. Bạn thử nhớ lại xem, đã bao nhiêu lần bạn tự hứa với bản thân: nốt video này thôi rồi học. Nhưng rồi khi ngẩng đầu lên thì 2 tiếng đồng hồ đã bốc hơi sạch sẽ. Tay thì vẫn lướt trong vô thức, mắt dán chặt vào màn hình, nhưng trong thâm tâm thì gào thét: dừng lại đi, mày đang làm cái quái gì thế? Tin mình đi, mình hiểu cái cảm giác bất lực đó kinh khủng thế nào. Nhưng sự thật là vấn đề không nằm ở việc bạn lười biếng hay thiếu ý chí như bạn vẫn hay tự trách đâu. Thủ phạm thực sự là một kẻ thù giấu mặt mà các nhà tâm lý học gọi là hiệu ứng não bỏng ngô, popcorn brain. Hãy thử tưởng tượng não bộ của bạn giống như một đứa trẻ háu ăn vậy. Mỗi cái video ngắn 15 giây nhảy múa, giật gân trên TikTok hay Reels chính là một viên kẹo đường bọc dopamine hạng nặng. Nó nổ lách tách trong đầu bạn, kích thích liên tục, sướng ngay lập tức. Và chuyện gì sẽ xảy ra khi bạn cho đứa trẻ đó ăn kẹo thay cơm cả ngày? Nó sẽ bị ngộ độc đường. Nó sẽ quen với cái nhịp độ nhanh, mạnh và dồn dập đó. Hậu quả là gì? Khi bạn bắt bộ não đó ngồi xuống đọc một cuốn sách, học một kỹ năng mới hay tập trung làm việc, những thứ vốn dĩ chậm rãi, từ tốn và nhạt nhẽo như món rau luộc, thì não bạn sẽ dãy nảy lên phản đối. Nó gào thét vì chán. Nó không nuốt nổi vì đã quen ăn mặn, ăn ngọt quá lâu rồi. Bi kịch lớn nhất nằm ở chỗ này. Những nội dung trên mạng thì nhanh như điện, nhưng những thành công thật sự ngoài đời thì luôn diễn ra ở tốc độ rùa bò. Xây dựng một sự nghiệp, nuôi dạy con cái hay tích lũy tài sản, tất cả đều là rau luộc, đều cần sự kiên nhẫn đến mức nhàm chán. Nếu cứ giữ cái não bỏng ngô đó, bạn sẽ trở thành một kẻ tàn phế trong chính cuộc đời thật của mình.
bạn mất dần năng lực tập trung sâu, thứ vũ khí duy nhất giúp bạn tạo ra giá trị và kiếm được tiền. Thế nên, hãy ngừng dán nhãn mình là kẻ lười biếng. Bạn không lười, bạn chỉ đang bị thương, bị ngộ độc dopamine mà thôi. Và đã đến lúc chúng ta phải cai nghiện để chữa lành nó. Sai lầm lớn nhất mà chúng ta thường mắc phải, đó là ngồi chờ động lực gõ cửa rồi mới chịu làm việc. Chúng ta đối xử với động lực y hệt như cách đối xử với một cô nàng crush đỏng đảnh vậy. Khi cô ấy xuất hiện, bạn thấy cuộc đời màu hồng, tim đập chân run, hừng hực khí thế, muốn rời non lấp bể. Nhưng vấn đề chết người là cô ấy rất hay bùng kèo. Cô ấy đến bất chợt và biến mất cũng bất thình lình. Thường là trốn biệt tăm đúng vào lúc bạn cần cô ấy nhất. Ví dụ như lúc 5 giờ sáng trời mưa lạnh buốt. Trong khi đó, kỷ luật lại giống như một thằng bạn thân chi cốt, hay chính xác hơn là một cái bóng đèn điện. Nó thô kệch, nó nhạt nhẽo, nó chẳng có tí lãng mạn hay màu mè nào. Nhưng cái giá trị cốt lõi là hễ cắm điện là nó sáng. Nó không quan tâm hôm nay bạn đang thất tình hay trúng số. Nó không cần biết bạn đang hào hứng hay chán nản. Nó cứ lầm lì, bền bỉ làm đúng việc của nó. Và tin mình đi, để phá đảo được cái game cuộc đời đầy dẫy khó khăn này, bạn cần cái bóng đèn tin cậy đó hơn là những phút giây thăng hoa chập chờn của cô nàng crush kia. Nhưng mình biết, nghe đến hai chữ kỷ luật là bạn thấy ngán ngẩm rồi đúng không? Vì nó chán, nó lặp đi lặp lại. Nhưng khoan đã, đây là lúc khoa học sẽ thay đổi hoàn toàn cách nhìn của bạn. Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao những ý tưởng thiên tài, những lúc bạn thông minh đột xuất, thường lại đến vào lúc bạn đang đi tắm, đang rửa bát hay đang đi dạo một mình không? Đó không phải ngẫu nhiên đâu. Các nhà thần kinh học gọi trạng thái đó là chế độ mạng mặc định, Default Mode Network, DMN. Khi bạn tập trung làm việc căng thẳng, não dùng chế độ thực thi. Nhưng khi bạn làm những việc nhàm chán, lặp lại của kỷ luật, não bạn sẽ thả lỏng và bật cái công tắc DMN lên. Lúc này, bộ não giống như một chiếc máy tính đang chạy ngầm để dọn dẹp ổ cứng. Nó bắt đầu kết nối những dữ liệu rời rạc lại với nhau để tạo ra giải pháp mới. Điều đó có nghĩa là gì? Sự nhàm chán không phải là kẻ thù. Sự nhàm chán chính là cái phòng gym để não bộ bạn sinh ra trí tuệ và sự sáng tạo. Bi kịch của thời đại này là chúng ta sợ buồn chán đến mức hễ rảnh một giây là phải vớ ngay lấy cái điện thoại. Chúng ta giết chết sự nhàm chán bằng những video ngắn và vô tình giết chết luôn cơ hội để trở nên thiên tài. Thế nên, bài học ở đây là đừng chạy theo sự hưng phấn rẻ tiền nữa. Hãy học cách nghiện sự nhàm chán. Hãy yêu lấy sự khô khan của kỷ luật, vì chính trong cái sa mạc tĩnh lặng đó, những bông hoa rực rỡ nhất mới có cơ hội nở ra. Nhưng khoan đã, có một cái bẫy chết người mà 90% các bạn xem đến đoạn này sẽ mắc phải. Đó là căn bệnh béo phì kiến thức. Bạn xem video này, bạn gật gù tâm đắc. Bạn thấy hay quá. Não bạn tiết ra dopamine khiến bạn sướng rơn như thể bạn đã thành công đến nơi rồi vậy. Và thế là bạn tắt máy đi ngủ. Ngày mai đâu lại vào đấy, bạn nạp vào cả tấn kiến thức, nhưng chẳng bao giờ chịu tiêu thụ nó bằng hành động. Thế là não bạn bị bội thực, ì ạch và càng ngày càng lười. Tại sao ư? Vì bộ não của chúng ta được lập trình để bảo vệ bạn khỏi những thứ khó chịu. Khi bạn nảy ra ý định tập thể dục hay học tiếng Anh, bạn chỉ có đúng 5 giây trước khi não bạn kịp can thiệp và thì thầm vào tai bạn những lời mật ngọt. Thôi mệt lắm, mai làm, trời đang mưa mà, ngủ thêm tí nữa đi. Vậy nên, đừng bao giờ ngồi đợi đến lúc có cảm hứng mới làm. Hãy hack lại hệ điều hành của bạn bằng quy tắc đếm ngược phóng tên lửa. Khi ý định vừa lóe lên, hãy đếm ngược 5, 4, 3, 2, 1 và boom. Nhấc mông lên làm ngay lập tức, đừng suy nghĩ. Hành động vật lý phải xảy ra trước khi cảm xúc kịp lên tiếng. Bạn muốn kỷ luật như cái bóng đèn điện ư? Thì cái đếm ngược 5 giây đó chính là cái công tắc. Không bật công tắc thì đèn nào sáng nổi. Và hãy nhớ kỹ điều này. Đừng đặt mục tiêu quá lớn kiểu như hôm nay phải đọc hết một cuốn sách, nó quá nặng, não bạn sẽ sợ và bỏ chạy ngay. Hãy bắt đầu bằng những thói quen tí hon. Micro habits, chỉ cần hít đất 5 cái thôi, chỉ cần đọc đúng 2 trang sách thôi, chỉ cần tắt điện thoại 15 phút trước khi ngủ thôi. Những việc này quá dễ đến mức bạn không thể nói không được. Nhưng chính những hành động nhỏ bé đó sẽ âm thầm cài đặt lại niềm tin trong bạn rằng mình là người kỷ luật, mình làm được. Thà làm dở còn hơn chẳng làm gì cả. Một video quay chưa hoàn hảo vẫn có thể truyền cảm hứng, còn video để mai quay thì mãi mãi chỉ nằm trong trí tưởng tượng mà thôi. Và lời nhắn này mình muốn dành riêng cho những bạn đang cảm thấy những điều mình vừa nói ở trên nghe nó xa vời quá. Có thể bạn sẽ bảo, ông nói thì hay lắm, nhưng tôi không bắt đầu từ con số 0, tôi đang ở con số âm. Có thể bạn vừa phá sản, nợ nần chồng chất. Có thể bạn đang trượt dài trong một tệ nạn nào đó, hay vừa bước ra khỏi một cuộc hôn nhân tan tành và cảm thấy cuộc đời mình coi như bỏ đi. Tin mình đi, cái cảm giác đó kinh khủng thật. Nhưng hãy nghe kỹ điều này, cuộc đời không bỏ rơi bạn đâu.
Nó chỉ đang tự động chuyển sang chế độ Hard Mode, mức độ khó cho bạn mà thôi. Hãy nhớ hình ảnh của một khu rừng sau trận cháy lớn. Trông thì tang thương, đèn đúa. Nhưng chính lớp tro tàn đó lại là thứ phân bón tốt nhất, giàu dưỡng chất nhất để những mầm cây mới mọc lên mạnh mẽ hơn gấp bội. Rơi xuống đáy vực đau thật đấy. Nhưng bạn biết điều tuyệt vời nhất của đáy vực là gì không? Đó là nơi có nền đất cứng nhất. Bạn không thể rơi sâu hơn được nữa. Đó chính là điểm tựa vững chãi nhất để bạn đạp chân và bật lên. Đừng sợ mình xuất phát sau người khác. Những người leo lên từ vực thẳm luôn sở hữu một thứ sức mạnh đáng sợ mà những người đi trên đường bằng phẳng không bao giờ có được. Đó là bản năng sinh tồn, là sự lì lợm của một kẻ chẳng còn gì để mất. Thế nên, ván game này chưa game over đâu. Đây không phải là dấu chấm hết. Đây chỉ là đoạn cao trào kịch tính nhất để vinh quang sau này của bạn rực rỡ hơn thôi. Đứng dậy đi, phủi sạch lớp tro tàn đó và cho mọi người thấy bạn là ai. Hãy nhìn vào danh sách 5 người bạn mà bạn hay đi cà phê hay chat chít nhiều nhất xem. Họ đang làm gì? Họ đang bàn về những dự định mới, về cách nâng cấp bản thân, hay họ chỉ rủ bạn làm ván game, nói xấu sếp và than vãn rằng cuộc đời sao mà bất công thế. Sự thật hơi mất lòng một chút. Bạn bè chính là tấm gương phản chiếu tương lai của bạn. Nếu bạn muốn leo lên rank cao thủ mà team của bạn toàn những người chỉ thích treo máy hoặc đi feed mạng, thì bạn có gánh còng lưng cũng không thể nào lên cấp nổi. Mình không khuyên bạn phải cắt đứt hay nghỉ chơi ngay lập tức với những người bạn cũ. Nghe nó phũ phàng và thực dụng quá. Nhưng hãy học cách quy hoạch lại thời gian của mình. Hãy đầu tư quỹ thời gian quý giá nhất cho những người mà bạn muốn trở thành giống họ. Năng lượng tích cực có tính lây lan, và tim buồn là năng lượng tiêu cực cũng lây nhanh y hệt như virus vậy. Và yếu tố cuối cùng, thứ trang bị mà ai cũng lao đầu vào cày cuốc ngày đêm, tiền. Rất nhiều bạn trẻ đang mắc kẹt trong cái bẫy thờ phụng đồng tiền. Nhưng hãy tỉnh táo lại đi, tiền, bản chất nó chỉ là xăng xe hoặc cái tua vít mà thôi. Nó là công cụ thuần túy để cỗ xe cuộc đời bạn vận hành trơn tru hơn, đi được xa hơn, chứ nó không phải là ông chủ để bạn quỳ gối phục tùng. Nếu cả ngày lái xe mà bạn chỉ chăm chăm nhìn vào cái kim xăng xem nó còn hay hết, bạn sẽ chẳng bao giờ tận hưởng được cảnh đẹp hai bên đường. Và điều ngu ngốc nhất mà chúng ta thường làm là bán mạng làm việc, bán cả cỗ xe, tức là sức khỏe của mình, chỉ để đổi lấy một bình xăng đầy tràn. Hãy nhớ kỹ, cơ thể bạn là chiếc siêu xe duy nhất giúp bạn đi hết cái máp cuộc đời này. Đừng tháo bánh xe, đừng đập nát động cơ chỉ để mua xăng. Vì khi xe hỏng rồi, thì dù bạn có trong tay cả tỷ tiền xăng, bạn cũng chỉ có thể ngồi đó nhìn người khác về đích mà thôi. Điều cuối cùng, và cũng là điều quan trọng nhất, chúng ta thường sống lờ đờ như thể mình có cả ngàn năm để sửa sai vậy. Nhưng hãy thử làm một phép tính nhỏ với chiếc đồng hồ cuộc đời này xem. Nếu quy đổi trung bình một đời người là 24 giờ đồng hồ, và năm nay bạn 25 tuổi, bạn đoán xem bây giờ là mấy giờ? Nó đã là gần 9 giờ sáng rồi. Nghe thì có vẻ còn sớm đúng không? Nhưng thực tế là khoảng thời gian vàng sung sức nhất để cày cuốc, để sai và để sửa nó không còn mênh mông như bạn nghĩ đâu. Bạn có thấy tiếc khi chơi một ván game mà nhân vật chết tức tưởi, trong khi túi đồ vẫn còn đầy ắp bình máu, mana và cả đống tuyệt chiêu mạnh nhất chưa kịp dùng lần nào không? Cảm giác đó nó ức chế kinh khủng. Cuộc đời cũng y hệt như thế. Bi kịch lớn nhất của một đời người không phải là cái chết. Ai rồi cũng phải game over thôi. Bi kịch lớn nhất là nằm xuống khi trong người vẫn còn đầy ắp những ước mơ, những tài năng và tình yêu chưa kịp giải phóng. Đừng để sau này trên tấm bia mộ của bạn ghi dòng chữ: ở đây nằm xuống một người có rất nhiều dự định. Nghe nó chua chát lắm. Hãy sống sao để đến khoảnh khắc màn hình vụt tắt, thanh năng lượng của bạn đã cạn sạch vì bạn đã cháy hết mình cho màn chơi này. Đừng mang những gì tốt đẹp nhất của bạn xuống nấm mồ. Hãy dùng nó ngay bây giờ, khi cái đồng hồ chết tiệt kia vẫn còn đang tích tắc. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi hết tấm bản đồ lưu game. Giờ đây, bạn đã có trong tay 3 chìa khóa vàng để lật ngược thế cờ. Thứ nhất là tư duy CEO, chịu trách nhiệm 100% cho mọi lãi lỗ. Thứ hai là kỷ luật khô khan, thứ bóng đèn đáng tin cậy hơn mọi cô nàng crush động lực. Và cuối cùng là quy tắc 5 giây, cái công tắc để kích hoạt hành động ngay lập tức. Tin mình đi, tôi chỉ là người vẽ bản đồ thôi. Còn người lái xe, người bấm nút bắt đầu chính là bạn. Không ai có thể cứu vớt cuộc đời bạn ngoài chính bạn cả. Mọi thứ đã được trao tay rồi. Giờ là lúc bạn siết chặt vô lăng và dấn thân vào những thử thách của cuộc đời thật. Đừng chờ đợi sự hoàn hảo hay ngày mai. Hãy làm ngay, dù giờ tệ. Nếu bạn đã sẵn sàng cầm lái cuộc đời mình, không than vãn nữa, hãy cam kết bằng cách comment ngay bên dưới: tôi là CEO. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã lắng nghe. Hẹn gặp lại bạn ở level tiếp theo của cuộc đời.
Nếu thích video này, hãy tặng mình một like và bấm đăng ký để chúng ta gặp lại nhau thường xuyên hơn. Và đừng quên, phần bình luận luôn mở để lắng nghe bạn. Dù là một câu hỏi hay chỉ là lời chào, hãy viết xuống nhé. Mình hứa sẽ đọc hết. Hẹn gặp lại bạn ở những video tiếp theo.